Hello mọi người, lại là Tirasu đây. Nếu các bạn đã xem Khoai lang thang, chắc hẳn các bạn cũng sẽ mê series du lịch châu Âu 2 tuần bằng Mobihome đang hot rần rần gần đây. Do đó mình quyết định làm series theo chân Khoai lang thang để soi kỹ hơn từng tập, chi phí, kinh nghiệm và những gì chúng ta có thể học nếu muốn đi du lịch châu Âu mà vẫn tiết kiệm nhé. Trong tập 1, Khoai bắt đầu hành trình với chuyến bay 12 tiếng từ Việt Nam sang Đức, hãng thương gia của Vietnam Airlines. Trên hình là mình đang check vé trên trang web trip.com với giá mua thấp điểm. Khoai thuê Mobihome tại Đức thì chắc chắn Khoai phải trả tại Đức, cho nên mình sẽ book thử một cái cặp vé khứ hồi. Như vậy, chi phí vé máy bay của hãng thương gia dao động từ 80 đến 100 triệu đồng. Chi phí vé máy bay cho hạng phổ thông thì từ 25 triệu cho tới 35 triệu tùy thời điểm. Ở đây mình book vé ở mùa thấp điểm, những mùa như lễ Giáng sinh, Tết Tây hoặc là mùa xuân thì giá sẽ cao hơn một tí. Như vậy thì đều là chuyến bay 12 tiếng, các bạn có thể book vé phổ thông hoặc các hãng bay khác, thêm số điểm dừng nghỉ thì mình sẽ tiết kiệm được khoảng 60 triệu đồng nữa. Trước khi bay, đừng quên phần quan trọng nhất, đó chính là visa Schengen. Vì Khoai nhập cảnh đầu tiên tại Đức nên phải xin visa Đức hoặc nước đặt chân đầu tiên trong lịch trình của mình. Chi phí xin visa Schengen tại Đức là 90 euro cho visa người lớn và 45 euro cho visa trẻ em từ 6 tới 12 tuổi. Dưới 6 tuổi thì các bạn sẽ được miễn phí. Cộng thêm phí dịch vụ trung tâm VFS Global là khoảng 850.000 đồng nữa. Nếu suôn sẻ, bạn sẽ nhận visa sau khoảng 10 đến 15 ngày làm việc. Khi nhập cảnh ở Đức, hải quan thường hỏi vài câu đơn giản: bạn đi du lịch ở đâu, bao lâu? Chỉ cần trả lời đúng theo lịch trình, mang bản in xác nhận vé khứ hồi và booking khách sạn, vậy là ổn. Về chi phí di chuyển trong tập 1, sau khi hạ cánh, Khoai di chuyển về trung tâm Munich bằng tàu, giá vé khoảng 20 euro cho nhóm 2 người. Thực ra vé nhóm này là Khoai may mắn được tặng, có thể đắt hơn nha. Và thêm 30 đến 50 euro tiền taxi đến chỗ thuê Mobihome, cách căn hộ 25 cây số. Đây là đoạn nhiều người dễ chi tiêu quá tay, nhưng bạn có thể tiết kiệm bằng nhiều cách. Một là dùng Flixbus hoặc tàu địa phương. Hai là chia nhóm 3 đến 4 người để share tiền taxi, tiền tàu. 3 ngày đầu, Khoai nghỉ lại ở một phòng gác mái dành cho 2 người ở một căn hộ ở Đức để làm việc và nghỉ ngơi, chuẩn bị cho hành trình tiếp theo. Giá phòng ở đây dao động từ 3,5 triệu đến 5 triệu một đêm tùy thời điểm. Phòng có nhà vệ sinh riêng, bếp chung, một khu vườn nhỏ nhỏ xinh xinh, cũng khá hợp lý nếu so với khách sạn trung tâm Munich. Đây cũng là một tip nhỏ dành cho gia đình muốn nghỉ ngơi sau một chuyến bay dài. Chìa khóa của chuyến đi này chính là chiếc Mobihome trong mơ, vừa là xe vừa là nhà. Giá thuê là 150 euro một ngày, tương đương đến khoảng 4,6 triệu đồng. Tiền cọc xe là 1.500 euro, tức là 46 triệu đồng và thuê ít nhất 10 ngày. Ở đây Khoai không đề cập về chi phí bảo hiểm. Nếu bạn đi nhóm 3 người, chia ra mỗi người chỉ khoảng 1,5 triệu một ngày, rẻ hơn rất nhiều so với khách sạn và vé tàu. Mình có tìm hiểu thì thấy DRM cũng là một trong top những thương hiệu thuê xe cắm trại và motorhome nổi tiếng ở châu Âu. Họ cung cấp nhiều loại xe hiện đại, tiện nghi, từ minivan gọn nhẹ đến motorhome cao cấp, rất phù hợp cho chuyến du lịch gia đình, hành trình xuyên châu Âu hoặc road trip mùa hè. DRM được đánh giá cao nhờ dịch vụ chuyên nghiệp, hỗ trợ đa ngôn ngữ và các điểm thuê xe thuận tiện tại nhiều thành phố lớn và sân bay. Giá xe được niêm yết rõ ràng trên website, tùy theo loại xe, theo mùa, theo thời điểm thì sẽ có giá khác nhau, dao động từ 75 euro đến 170 euro một đêm. Mình có book thử một chiếc motorhome 5 giường ngủ cao cấp giống Khoai, cho 12 đêm thì chi phí là 1.586 euro, tức là 132 euro một đêm, cọc trước 1.500 euro. Chi phí này cũng tương tự như Khoai ha. Khi đi du lịch Đức, nếu bạn có ý định tự thuê và lái xe, bạn bắt buộc phải mang theo giấy phép lái xe quốc tế IDP hoặc IAA đi kèm với bằng lái xe gốc Việt Nam. IDP là bản dịch và xác nhận quốc tế của bằng lái, giúp cảnh sát hoặc đơn vị thuê xe tại Đức hiểu rõ thông tin của bạn. Lưu ý là bằng lái quốc tế chỉ có hiệu lực khi được cấp hợp lệ tại Việt Nam và đi kèm bằng lái xe Việt Nam gốc. Một số công ty thuê xe như DRM Camper có thể từ chối cho thuê nếu bạn không xuất trình cả hai loại giấy tờ.
Khi lấy xe ở Đức, nhớ mang theo hộ chiếu, giấy tờ xe, bảo hiểm và IDP để tránh rắc rối khi kiểm tra giao thông nhé. Không phải ngẫu nhiên mà Khoai chọn du lịch bằng Mobihome đâu nha. Ở châu Âu, du lịch bằng nhà di động hay còn gọi là campervan đang trở thành xu hướng cực hot sau đại dịch. Người ta gọi đây là Travel with Freedom, du lịch mà không bị ràng buộc bởi tour, khách sạn hay lịch trình cố định. Lợi ích đầu tiên là tự do tuyệt đối. Bạn có thể dừng bất cứ đâu, giữa cánh đồng, bên hồ hay trong rừng, chỉ cần khu vực đó cho phép đổ xe qua đêm. Thứ hai, tiết kiệm chi phí dài ngày, không cần thuê khách sạn mỗi tối, có bếp riêng để nấu ăn, tiết kiệm kha khá tiền ăn hàng, và phương tiện cũng chính là chỗ ở, gói gọn trong một khoản duy nhất. Thứ ba là trải nghiệm sống như người bản địa. Bạn tự lái qua những ngôi làng nhỏ, dừng lại ở siêu thị địa phương, nấu ăn, trò chuyện với người dân, những điều mà tour thông thường khó có được. Ngoài ra, du lịch bền vững cũng là lý do khiến Mobihome lên ngôi. Nhiều dòng xe dùng năng lượng sạch, có hệ thống pin mặt trời và tái chế nước thải, vừa tiện nghi vừa thân thiện môi trường. Theo thống kê của châu Âu những năm gần đây, số lượng người thuê campervan tăng hơn 35% so với trước dịch, đặc biệt là giới trẻ và các cặp đôi yêu thích du lịch tự túc. Vậy nên, khi Khoai chọn Mobihome không chỉ vì tiết kiệm, mà vì nó còn mở ra một phong cách du lịch mới, tự do, linh hoạt và cực kỳ cá nhân hóa. Trong ngày thứ tư, Khoai đi siêu thị cho 2 bữa ăn của 2 người, chi phí khoảng 40 euro. Ở đêm thứ tư này, Khoai chưa qua biên giới Áo vì chi phí bãi đậu xe bên đó khá cao. Anh chọn đổ qua đêm ở Đức, tiết kiệm 20 đến 30 euro tiền parking mỗi ngày. Khoai cũng chia sẻ mẹo nhỏ, đổi chai nước có ký hiệu Fan được hoàn lại 0,25 euro một chai. Ai mà ngờ vỏ chai lại có thể giúp tiết kiệm được vài bữa cà phê chứ. Đây là bảng tính tổng chi phí của Khoai và Su trong tập 1. Nếu các bạn đi nhóm đông người thì còn tiết kiệm được nhiều hơn nữa. Như vậy, chỉ trong tập đầu tiên, Khoai đã chi ra 206 triệu đồng, trong đó chi phí tạm tính cho một người là 151 triệu đồng. Như vậy là đã kết thúc tập 1, hành trình bắt đầu. Khi Khoai lang thang ra tập 2, Tirasu du hí sẽ tiếp tục soi, xem anh đến nước Áo, chi phí tốn bao nhiêu, rút được kinh nghiệm gì, có gì thú vị. Hãy cùng subscribe kênh để cùng mình du hí châu Âu kiểu Khoai nha. Nếu là bạn có chọn Mobihome cho chuyến đi mơ ước trong nước hay bất kỳ một quốc gia nào khác không? Hãy bình luận và chia sẻ cùng mình nhé.